luôn, đâm lưới nhóc luôn. Kéo qua kéo lại đó, để hỏng gì nó ra hết trơn Phụng, kéo cho nó dẹp cái chài lại đó. Ừ, mấy cái phi con bỏ. Vớt thêm vài cái chài, vớt thêm vài cái nữa. Đủ qua ra. Đừng có lội qua quá nó động á. Quá trời chọn. Không sát hết để đó. Ai lấy đây đó. Trời ơi nè. Trời ơi, đâm. Trời ơi. Ôi kìa coi ơi trời. Làm cái gì? Sao ăn hết các đồng chí. Quá trời. Dỡ lên coi, rồi dỡ đi. Dính dài dọc theo lưới. Trời. Đây nè. Vũ cho nó xuống đi. Nó dướng vậy thì sao Vũ? Không được nè.
Ông cầm cho nó biết cảm giác này. Biết rồi, tôi chuyên nghiệp chài mà không kêu cảm giác nữa. Nó cười quá. Nè, thấy không? Ừ. Đất mới á. Học nồi luôn. Chứ tôi thử quăng cái không? Tôi xin quăng cái à? Thấy cái sạc này bự à? Ừ. Đó, tương đối rồi. Có cây nữa. Có cái gỗ này. Được không? Không trưng là nãy là cá chỉ lớn, hồi nãy là đâm bực luôn. Đâm cái rô đâm. Dữ hả? Đất đó ha. Đất. Cây hết đó. Nó hơi lên trên bờ. Ham không? Đó, trời xả trên tay xuống rồi. Đó. Đó giữ. Trời ơi. Từ trên xuống dưới, từ dưới lên trên.
dài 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 qua kia đi, vòng con kia đi, nó cũng có ổm á.